Chào mừng quý vị đến với chương trình của Hiệp hội Chế biến gỗ Bình Dương, gọi tắt là BIFA. Tôi thay mặt cho ban công nghệ muốn chia sẻ đến quý vị một cái công nghệ là hệ thống đánh bọng finger tự động. Mời quý vị giới thiệu đến quý vị, đây là hệ thống FL12 AF, có nghĩa là chúng ta có thể sử dụng với một cái kích thước phôi khoảng chừng 70, mà chiều dài của phôi là khoảng chừng 380 đến 400 trở lên. Thì hệ thống này có thể cho ra đạt được là 12 khối trên 8 giờ làm việc. Thì quý vị cũng biết là sản phẩm của Finger Choice thì chúng ta thường có hai mọng, và mọng đứng và mọng nằm. Thì đương nhiên khi chúng ta đánh mọng đứng thì cái sản lượng của chúng ta sẽ đạt gấp rưỡi đứng mọng nằm. Mọng nằm thì luôn luôn lúc nào nó cũng đẹp hơn mọng đứng. Thì đó một vài thông tin. Và sau đây mời quý vị xem chi tiết hơn về hệ thống Finger, cũng giống như là từng cái bộ phận chi tiết về hệ thống điện và hệ thống vệ sinh, hệ thống keo và hệ thống đưa phôi tự động qua cái máy ghép dọc tự động như thế nào. Và sau đây mời quý vị xem chi tiết hơn về hệ thống đánh bọng Finger tự động FL12 AF. Mời quý vị. Đây là cái hệ thống mà bôi trơn của rây trượt. Quý vị thấy không? Hệ thống Finger nhà máy là sản xuất ra. Đây là cái mọng đứng nè, quý vị xem rất là đẹp. Và đây là hai rây trượt của hệ thống kết nối là hai bên. Và như quý vị thấy hệ thống trước đây chúng tôi thường giới thiệu thì quý vị đã thấy là cái phần mà sau khi mà chúng ta đánh phôi ra thì qua cái hệ thống ghép dọc thì luôn luôn lúc nào cũng sẽ có cái bạn mà đưa phôi vô thì chúng ta phải có cái gỗ, gọi là những cái gỗ nó văng ra những cái mảnh rất là nhỏ. Chúng ta phải lấy cái xịt bụi, chúng ta phải xịt sơ qua, chúng ta mới cho vô cái hệ thống tiếp theo. Nhưng đối với hệ thống này thì khi bàn của chúng ta thao tác qua bên đây thì sẽ động vào cái hành trình này. Và cái hành trình này nó sẽ vệ sinh phôi một cách tự động, và nó sẽ thao tác cho chúng ta là phôi nó sẽ được đẹp hơn và chuẩn hơn. Quý vị thấy nè, rất là mạnh. Đặc biệt hơn cái hệ thống này, như quý vị thấy là cái dao của họ thì như quý vị thấy đây, ở bên đây một dao và bên đây một dao. Đây là cái mọng đầu vào. Khi phôi vào thì sẽ qua cái máy đánh mọng này trước, rồi sau đó hệ thống sẽ tự động đưa của đầu đánh mọng, thì ta lại được phối hợp là 4 cái lưỡi dao. Nhưng mà đặc biệt hơn 4 cái lưỡi dao này là 4 lưỡi dao so le với nhau nha quý vị. Mỗi một dao này thì chúng ta lại so le thêm một cái dao ở phía sau. Cho nên khi mà chúng ta đánh ra cái hệ thống đánh mọng rất là dứt khoát, đẹp, chuẩn, và sản lượng nó ra nó đạt hơn so với lại những cái hệ thống khác. Đặc biệt hơn đây là hệ thống phun keo. Như quý vị cũng biết là mà chúng ta không có sử dụng cái hệ thống phun keo này á thì chúng ta sẽ lãng phí cái keo của chúng ta rất là nhiều. Cho nên là nhà máy Chen Quang đã sử dụng một cái hệ thống phun keo tự động. Chúng ta sử dụng hệ thống này chúng ta rất là tiết kiệm điện nha quý vị. Lý do là đưa phôi bằng biến tần. Quý vị cũng thấy đây hệ thống biến tần của Delta. Và hai cái driver, một cái là chúng ta sử dụng cho hệ thống đánh mọng và một cái là sử dụng cho cái phần của hệ thống băng tải, hai cái driver. Và hệ thống BLC, quý vị thấy là họ sử dụng những cái thương hiệu rất nổi tiếng như là Panasonic, hoặc là Mitsubishi, hoặc là hệ thống điện là Schneider, hoặc là những cái Teco, những cái Delta, là những cái hệ thống gọi là chọn những cái loại công suất nặng dành cho cái hệ thống này. Đó là một vài thông tin chúng tôi muốn chia sẻ đến quý vị. Đây là một cái hệ thống gọi là đưa phôi tự động. Giới thiệu quý vị đây là cái hệ thống làm sạch của băng tải. Khi phôi đánh qua thì chúng ta sẽ có một cái hệ thống là làm sạch băng tải. Thường thì những cái hệ thống này thì ở châu Âu người ta sử dụng thì khá là nhiều. Tại vì thứ nhất là tiết kiệm nhân công, cái thứ hai nữa là người ta muốn tốc độ nhanh, thứ ba nữa là sản phẩm ra đạt được cái sản lượng tốt. Đây là hệ thống vệ sinh băng tải và đây cũng là hệ thống vệ sinh băng tải. Thì khi phôi keo nó qua thì nó sẽ qua những cái băng tải này, cho nên là ta phải có brush để ta quét cho nó sạch. Riêng cái hệ thống ghép dọc này hiện nay là sử dụng được là 4 vạn
Ví dụ như quý vị có nhu cầu là 6 đoạn hoặc 8 đoạn thì tùy. Ví dụ như 1 mét hoặc là 2 mét để chúng ta cân chỉnh trong cái quá trình mà chúng ta sử dụng như vậy thì nó sẽ tiết kiệm cho chúng ta nhiều hơn. Đó là một vài thông tin mà chúng tôi muốn chia sẻ đến quý vị. Và sau đây mời quý vị xem thao tác máy. Mời quý vị xem. Cây phôi ra rất là đẹp. Cảm ơn các anh chị hội viên đã đồng hành cùng Hiệp hội Chế biến gỗ Bình Dương, gọi tắt là BIFA. Cảm ơn quý vị. Hẹn gặp lại quý vị.